Hello, chào. Đây là chợ lớn. Chợ lớn buổi sáng. Lúc này rảnh rỗi, tôi thực hiện chương trình tự học viết truyện, viết những tiểu luận essay bằng tiếng Mỹ. Để viết tiểu luận thì chúng ta xây dựng câu chuyện bằng những con chữ, những câu chữ ngắn gọn ở trong đầu của mình. Sau đó chúng ta dùng Google Translate để dịch nghĩa các cái câu chữ đó. Qua đó chúng ta học được rất nhiều những từ mới, những nhóm từ quen thuộc. Tôi bắt đầu bài essay của mình bằng cái tựa đề là câu chuyện buổi sáng. Morning story. Morning story. Chúng ta sẽ viết câu đó lên bảng. Morning story. Buổi sáng là morning, câu chuyện là story. Morning story. Vào bài. Lúc này trời đã sáng. At this time it was morning. At this time it's morning. At this time tức là lúc này. It were morning. Trời đã sáng. At this time it were morning. Lúc này trời đã sáng. Bên ngoài mặt trời đã lú dạng. Outside the sun was out. Outside the sun was out. Outside là bên ngoài. Outside the sun là mặt trời. Were out đã lên. Nhưng mà tiếng Mỹ thì nó có cái vấn đề linh. Were, phụ âm cuối của chữ were là s, phụ âm đầu của chữ out là o, thành ra nó linh là was out. Outside the sun was out, tức là mặt trời đã lú dạng. Ta nghe đọc lại câu này. Outside the sun was out. Outside the sun was out. Không phải đọc là were out, đọc là was out. Chim chóc bắt đầu hót líu lo. Birds began to chirp. Bird began to chirp. Bird, bird là chim. Bird. Ta thêm s gì là số nhiều. Chim chóc. Began là quá khứ của động từ begin. To chirp là hót, mà hót líu lo. To chirp. Chim chóc bắt đầu hót líu lo. Bird began to chirp. Birds began to chirp. Bird began Birds to began to chirp. chirp. Tiếp tục.
Tôi đi ra phía sau nhà để rửa mặt. I went to the back of the house to wash my face. I went to the back of the house. I went là quá khứ của động từ to go. The back of the house. The back of the house là ở phía sau nhà. Để làm gì? To wash là để rửa. Face, my face là để rửa mặt. I went the back of the house to wash my face là để rửa mặt. Back of the house là sau nhà. To wash my face là để rửa mặt. Listen again, please. I went to the back of the house to wash my face. Buổi sáng ở đây tiết trời rất mát. The morning here is very cool. The morning here is very cool. Repeat again. The morning here is very cool. Write down this sentence. Viết ra câu này. The morning here is very cool. Mát mẻ. Buổi sáng ở đây, here ở đây. Is very cool. Rất là mát hay là rất là mát mẻ. Lúc này tôi có ý định ra ngoài đi dạo phố. At this time, I intend to go out for a walk. At this time, I intend to go out for a walk. Write down this sentence. Viết ra câu này. Lúc này là gì? At this time. At this time. Ý định là gì? Intend. I luôn luôn là viết qua. Intend. Intend là có ý định. To go out, đi ra ngoài. To go out, đi ra ngoài để làm gì? For a walk. For a walk. For a walk. Walk là đi bộ. Ở đây là mình là đi dạo, tức là đi bộ. At this time, I intend to go out for a walk. Xem cảnh xe cộ chạy trên đường. Watch the scene of vehicles running on the road. Watch the scene vehicle running on the road. Xem là watch. Watch. Cảnh là the scene. When the scene of vehicle. Vehicle là xe cộ. Running. Run là chạy. Running là cái chuyện chạy. On the road là trên đường. On the road. On the road, cái nhóm từ trên đường. What the scene of vehicle running on the road. Tức là xem cảnh xe cộ chạy ở trên đường. Xem cảnh người ta mua bán.
Watch people buy and sell. Watch people buy and sell. Watch people. Watch là xem. W-A-T-C-H. Watch. Người ta là people. People. Mua là buy. And bán là sell. Buy and sell là mua và bán. Listen again. Watch people buy and sell. Again. Watch people buy and sell. Watch people buy and sell. Xem người ta mua bán. Tôi ghé vào tiệm hủ tiếu ở gần nhà để ăn sáng. I stopped by a noodle shop near my house to have breakfast. I stopped by a noodle shop near my house to have breakfast. Repeat, listen again. I stopped by a noodle shop near my house to have breakfast. Write down this sentence. Viết ra câu này. I stop. Ở đây chỉ có một nguyên âm, do đó ta phải thêm một chữ P nữa rồi mới thêm ed cho quá khứ. Buy noodle là mì. Noodle. Shop là tiệm mì. Noodle shop. Ở gần nhà tôi. Near my house. Near my house. Để ăn sáng. To have breakfast. To have breakfast. Ta đọc câu này. I stopped by a noodle shop. Tôi dừng lại ở một tiệm bán mì. Near my house. Near my house. Ở gần nhà tôi. To have breakfast. Để ăn sáng. Listen again. I stopped by a noodle shop near my house to have breakfast. Again. I stopped by a noodle shop near my house to have breakfast. Continue. Sau đó tôi thả bộ ra công viên ở gần nhà để tập thể dục. After that, I walked to the park near my house to exercise. After that. Sau đó là after that. After that. I walk. Walk là đi bộ, thả bộ. I walk. Quá khứ thêm ed. To the park. Thả bộ tới công viên. Park là công viên. Near my house là cái nhóm từ, có nghĩa là near my house là ở gần nhà tôi. Để làm gì? To exercise. Exercise là tập luyện thể dục. Exercise. After that, I walk to the park near my house to exercise. Listen again. After that, I walked to the park near my house to exercise. Trong câu này chúng ta chú ý là thả bộ hay là đi bộ hay là đi dạo đều dùng động từ to walk. Walk trong tiếng Anh có nghĩa là đi bộ.
Quá khứ của nó là ed, thêm ed. Near my house, đây là một cái nhóm từ ta có thể học thuộc lòng, có nghĩa là ở gần nhà tôi. Near my house. To exercise, exercise là tập thể dục, là vận động. Tiếp. Sau đó nữa thì tôi đi chợ. After that, I went to the market. Nghe lại. After that, I went to the market. After that. After that tức là sau đó. I write down this sentence. Tôi viết ra câu này. After that. Sau đó tôi đi chợ là I go to the market. Nhưng mà quá khứ của động từ to go là when. Là chúng ta viết là I went to mạo từ the market. After that, I went to the market. Sau đó thì tôi đi chợ. Đi chợ để làm cái gì? Ở đây tôi mua một số trái cây. Here I bought some fruit. Here, I bought some fruit. Here, here, ở đây. I write down this sentence. Here, ở đây. I bought. Bought là quá khứ của động từ to buy. Buy là mua. Một số trái cây là some fruit. Some fruit. Một số trái cây. After that, I went to the market. Here, I bought some fruit. Tiếp tục. Tôi thích ăn chuối và đu đủ. I like to eat old bananas and papayas. I like to eat banana and papaya. I like to eat là tôi thích ăn. Câu đó chúng ta rất là thường xài. Bạn thích cái gì thì bạn nói I like. I like. Ăn thì là eat. Thành ra bạn sẽ viết câu này là I like to eat. I like to eat. Chuối thì là banana. Banana. Có ép gì là số nhiều. Và đu đủ là papaya and papaya. Có ép số nhiều. I like to eat banana and papaya. Tôi thích ăn chuối và đu đủ. Tôi thích ăn, I like to eat chuối, bananas, đu đủ, papayas. Tiếp theo. Trên đường về nhà, thỉnh thoảng tôi gặp vài người quen. On the way home, I sometimes meet a few acquaintances. On the way home, I sometimes meet a few acquaintances. Acquaintances là những người quen. I clean the board and write out this sentence. On the way home. On the
way home là trên đường về nhà. On the way là trên đường, home là trở về nhà. I sometimes là tôi thỉnh thoảng, gặp là meet, a few là một vài, acquaintance người quen. Từ này acquaintances. On the way home, trên đường về nhà. I sometimes meet a few acquaintances, gặp người quen. Về đến nhà tôi quét dọn nhà cửa. When I got home, I cleaned the house. When I got home, về tới nhà. I cleaned the house, tôi quét sạch, quét dọn nhà cửa. When là khi. When I got home. Got là quá khứ của động từ to get. I clean. Clean là sạch. Quá khứ của nó là thêm ed. I clean the house. Tức là khi về tới nhà, when I got home, khi về tới nhà. I clean the house, tôi dọn dẹp nhà cửa. Tiếng Việt mình có thể nói là tôi quét dọn nhà cửa, tôi làm sạch nhà cửa, tôi dọn dẹp nhà cửa. Nhưng khi dịch qua tiếng Mỹ thì I clean, thêm ed nữa, I clean the house, làm sạch nhà cửa. Sau đó tôi về phòng nghỉ để xem tin tức. Then I went back to my room to watch the news. Then là sau đó. Then I went back. When là quá khứ của động từ to go. I go to my room, là phòng của tôi, my room, to watch the news, để xem tin tức thì là watch. To watch the news. Ở nước Anh thì đọc chữ này là new, nhưng ở nước Mỹ thì nó đọc là new. Then I went to my room to watch the news. Repeat again. Then I went to my room to watch the news. I went to my room to watch the news. Continue. Một buổi sáng của tôi trôi qua trong bình thản. My morning passed in peace. My morning passed in peace. My morning, buổi sáng của tôi. My morning. Trôi qua là pass. Quá khứ là ed, thêm ed. In peace là bình thản. My morning passed in peace. My morning passed in peace là buổi sáng của tôi. My morning passed in peace, trôi qua trong bình thản. Tiếp. Tôi dùng nghệ thuật kể chuyện để ghi lại cách thức sinh hoạt của mình.
I use storytelling to record my way of life. Clean the board. I use storytelling. Tôi dùng cái nghệ thuật kể chuyện. I use là tôi dùng. Story là câu chuyện. Telling. Story. Telling là nghệ thuật kể chuyện. To record. To record là ghi lại. My way of life là cái cách sống của mình. I use storytelling to record my way of life. Repeat again. I use storytelling to record my way of life. Listen again. I use storytelling to record my way of life. Continue. Với tôi, kể chuyện mỗi buổi sáng là một thói quen. For me, telling stories every morning is a habit. For me, telling story every morning is a habit. Write down this sentence. Viết ra câu này. For me, với tôi, for me, telling story là kể chuyện. Số nhiều là data is story, kể chuyện. Every morning, mỗi buổi sáng. Every morning, mỗi buổi sáng. Is a habit là một thói quen. Is a habit. Habit là thói quen. For me, telling story every morning is a habit. Repeat again. For me, telling story every morning is a habit. Với tôi, kể chuyện mỗi buổi sáng là một thói quen. Habit. My habit, thói quen của tôi. Tôi thích thói quen này của mình. I like this habit of mine. I like the habit of mine. Write down this sentence. Tôi thích thì là gì? I like. I like. Thói quen là gì? Habit. Thói quen này là this habit of mine, của tôi. Of mine. I like this habit of mine. I like this habit of mine. Tôi thích thói quen này. Câu cuối. Câu chuyện đến đây đủ dài. Hẹn mai gặp lại. This story is long enough. See you tomorrow. This story is long enough. This story is long. Long là dài. Enough là đủ. Enough tức là đủ dài. See you tomorrow. Tomorrow. See you tomorrow. Chào bạn. Nghe lại câu này. This story is long enough. See you tomorrow. This story is long enough. See you tomorrow. Đó là một bài essay. Tôi dùng
cái bản tiếng Việt, sau đó dịch ra tiếng Anh theo từng câu, rồi qua đó học thuộc lòng. Bây giờ thì tôi sẽ nghe đọc lại toàn phần của bài này bằng English, bằng tiếng Anh. Tôi dùng Google Translate đọc toàn phần của bài essay. Thép vào cái speaker để nghe đọc. Morning story. 1. It's morning now. 2. Outside the sun was out. The birds began to chirp. 3. I went to the back of the house to wash my face. 4. The morning here is very cool. 5. Right now I intend to go out for a walk. 6. Watch cars running on the road. Watch people buy and sell. 7. I will stop by the noodle shop near my house to have breakfast. 8. Then I walked to the park near my house to exercise. 9. After that, I went to the market where I bought some fruit. 10. I like to eat bananas and papaya. 11. On the way home, I sometimes meet some acquaintances. 12. When I got home, I cleaned the house. 13. Then I went back to my room to watch the news. 14. Sometimes I practice my English by myself. 15. My morning passed in peace. 16. I use storytelling to record my way of life. 17. For me, telling stories every morning is a habit. 18. I like this habit of mine. 19. This story is long enough. See you tomorrow. See you tomorrow. To me. Tới tôi. Speak it lesson. Morning story. 1. It's morning now. 2. Outside the sun was out. The bird began to chirp. 3. I went to the back of house to wash my face. 4. The morning here is very cool. 5. Right now I intend to go out for a walk. 6. What car running on the road? Watch people buy and sell. 7. I will stop by a noodle shop near my house to have breakfast. 8. Then I walk to the park near my house to exercise. 9. After that, I went to the market where I bought some fruit. 10. I like to eat banana and papaya. 11. On the way home, I sometimes meet some acquaintances. 12. When I got home, I cleaned the house. 13. Then I went back to my room to watch the news. 14. Sometimes I practice my English by myself. 15. My morning passed in peace. 16. I use storytelling to record of my way of life. 17. For me, telling story every morning is a habit. 18. I like this habit of mine. 19. This story is long enough. See you tomorrow. Đó là cách mà tôi dùng cái thuật kể chuyện của mình để làm ra câu chuyện nói về kỹ thuật tự học môn tiếng Anh, English.
Nhưng mà tiếng Anh mà ở Mỹ thì nó gọi là tiếng Mỹ, American language, tiếng Mỹ. Với cách học này, cái kết quả rất là tốt, bởi vì chúng ta có đủ điều kiện để rèn luyện 4 kỹ năng học ngoại ngữ. Đó là nghe bằng tai, listen with my ear, đọc bằng mắt, read with my eyes, đọc bằng mắt, nói bằng cái miệng, speak with my mouth. Và chúng ta viết, write down sentence on the paper, viết những cái câu lên trên tờ giấy. Chúng ta làm ra những câu chuyện. Do vậy, trong ngày những lúc rảnh rỗi, chúng ta xem đi xem lại. Ngoại ngữ là phải giống như mài dao, tức là làm đi làm lại nhiều lần cho thuộc gì? Thuộc từ, thuộc nhóm từ. In the morning, buổi sáng. In my near my house, ở gần nhà tôi. Đó là những cái nhóm từ. For a walk, là để đi bộ, đi bách bộ. Đó là những nhóm từ. Rồi trở thành câu. When I got home, I cleaned the house. Khi tôi về nhà, tôi làm sạch nhà cửa. When I got home, I cleaned the house. I cleaned the house. Chúng ta học câu, những câu ngắn, thiết thực liên quan đến cái cuộc sống của mình. Cứ như vậy, chúng ta sẽ học được một môn ngoại ngữ thời thượng. Đó là môn tiếng Anh. Đúng không? Chào. See you tomorrow.